Tớ là dũng sĩ giữ gìn môi trường. Khu vực xinh đẹp mà chúng ta đang sống đã bị ô nhiễm. Hãy thử tìm xem nơi nào cần sự giúp đỡ của chúng ta nhé. Phải làm cho cái cây trở nên thật đẹp. Hãy thử trượt theo đường chỉ trắng. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu tu tu. Ha ha, ta là một người làm vườn thiên tài. Tòa nhà bẩn quá, hãy rửa mặt ngoài nào. Kỳ cọ, kỳ cọ. Tiếp theo là phải chải sạch. Sụt sạch, sụt sạch. Hãy rửa bằng nước. Nhặt hết tất cả rác bẩn ở trên hồ lại. 3, 2, 1. Cẩn thận nào. Xem này, có một chú cá bị thương ở đằng kia. Hãy tới cứu nhanh nào. Dưỡng sinh Tì Hon, khu vực sinh sống của chúng tôi đang bị ô nhiễm bởi rác thải. Hãy nhanh tới đây cứu chúng tôi. Hãy cho cá vào trong bể cá. Cảm ơn. Cẩn thận nào. Mặt hồ đã trở nên sạch sẽ rồi. Bạn thật giỏi quá. Ê, con chuột xấu xa lại làm lộn xộn tất cả mọi thứ rồi. Chuyện lớn rồi. Trong công viên toàn rác là rác. Phải lau dọn nhanh mới được. Việc bảo vệ môi trường phải từ chúng ta. Tớ là hình mẫu giữ gìn bảo vệ môi trường. Công viên là nhà chúng ta, tất cả chúng ta đều yêu công viên.
con chó xấu xa kia, không được ném rác thêm nữa. Thế, con chó xấu xa lại làm lộn xộn tất cả mọi thứ rồi. Có một cánh đồng hoa, hãy tưới nước nào. Hãy tưới nước. Bông hoa xinh đẹp ơi, hãy uống nhiều nước và lớn thật nhanh nhé. Trời ơi, hết nước rồi, hãy nhanh đổ đầy nước vào nào. Bông hoa xinh đẹp ơi, hãy uống nhiều nước và lớn thật nhanh nhé. Bông hoa, trời ơi, hết nước rồi, hãy nhanh đổ đầy nước vào nào. Wow! Trời ơi, hết nước rồi, hãy nhanh đổ đầy nước vào nào. Nước bẩn quá, hãy thay bằng nước sạch. Hãy vứt rác vào thùng rác. Để tớ thể hiện sự khéo léo cho mọi người xem. Nếu làm thế này thì không gì có thể trốn được. Nước đã trở nên sạch rồi. Thế, con chuột xấu xa lại làm lộn xộn tất cả mọi thứ rồi. Chuyện lớn rồi, trong công viên toàn rác là rác, phải lau dọn nhanh mới được. Việc bảo vệ môi trường phải từ chúng ta. Tớ là hình mẫu giữ gìn bảo vệ môi trường. Công viên là nhà chúng ta, tất cả chúng ta đều yêu công viên. Con chó xấu xa kia, không được ném rác thêm nữa.